Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món ăn đường phố đơn giản nhưng lại rất hấp dẫn và dễ ghiền, từng một thời nổi tiếng trên khắp các diễn đàn. Đó chính là mì trộn muối ớt. Nguyên liệu đơn giản, dễ tìm, chút thơm giòn của hành phi, tóp mỡ cùng sợi mì dai dai được trộn cùng với muối ớt cay cay kích thích vị giác. Trứng lòng đào béo thơm vừa chín tới, ăn cùng tô nước súp ngọt thanh, nóng hổi, vô cùng hấp dẫn. Nào mình cùng vào bếp nhé các bạn. Các bạn tham khảo nguyên liệu cần có để làm món mì trộn muối ớt nha. Bây giờ mình sẽ sơ chế sườn trước nè. Sau khi rửa xong mình sẽ chần qua nước sôi khoảng 2 phút để loại bỏ đi chất bẩn nằm sâu bên trong, giúp nước lèo trong và thơm hơn. Phần này thì mình đã chia sẻ rất kỹ trong clip cách hầm xương. Bạn nào cần tham khảo thì vào link bên dưới video này nha. Xong rồi mình vớt ra và rửa lại cho thật sạch ha. Hôm nay mình sẽ hầm với nồi Instant Pot. Cho xương vào nồi và cho vào 3 lít nước. Lưu ý là không vượt hơn mức mát của nồi. Thêm 1 muỗng cà phê muối và 8 g đường phèn. Và cho thêm 300 g củ cải trắng. Đậy nắp. Gạt van về sealing và bấm 4 phút. Nồi sẽ tự động nấu ha. Nấu nước súp để ăn kèm với mì trộn. Các bạn có thể linh động trong việc chọn xương và các nguyên liệu ăn kèm ha. Mình thích gì thì mình dùng nấy nha các bạn. Phần tôm khô này thì mình cho nước nóng vào ngâm trong 15 phút cho tôm nhanh mềm ha. Tiếp theo thì mình lọc vỏ và bào hành tím để chút nữa mình phi. Hành lá này thì mình cắt nhỏ để xíu nữa mình làm mỡ hành và rắc lên tô nước súp nha. Tỏi này thì mình băm ra nhuyễn. Ớt tươi thì mình dùng một ít thôi, vì chút nữa mình còn thêm ớt khô nữa. Nếu mà không thích thì các bạn có thể không dùng ớt tươi cũng được. Rau ăn kèm thì mình có bông cải. Mình cắt ra miếng vừa ăn và ngâm vào trong nước muối loãng. Rau thì các bạn có thể dùng cải ngọt, cải thìa cũng được ha. Cà rốt thì mình tỉa hoa. Ngâm vô luôn nha. Sau đó mình rửa lại cho sạch ha. Tôm khô đã mềm rồi, mình rửa sạch rồi. Bây giờ thì mình cho tôm vào máy để xay cho nhuyễn. Nhuyễn như vậy là được rồi nè. Mình tiến hành làm muối tôm luôn ha. Muối tôm này là thành phần chính tạo nên hương vị đặc trưng của mì trộn đó nha. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu ăn và 1 muỗng canh tỏi băm. Phi lên cho thơm. Hơi chuyển chút xíu thôi, đừng có để nó vàng quá. Rồi hạ lửa thật nhỏ nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho tôm vào nè. Mình rang lên cho tôm nó thơm lên khoảng 1 phút. Rồi sau đó mình cho nửa muỗng canh muối, khoảng 8 g đó các bạn. 2 muỗng canh đường, 30 g á. 1 muỗng cà phê bột ngọt, khoảng 5 g. Trộn đều cho tất cả hòa quyện với nhau. Vì tôm đã có vị mặn nên mình cho muối như vậy là vừa nha các bạn. Khi thấy hỗn hợp khô và tơi ra như vậy là được rồi nha. Cuối cùng thì mình cho vào 1 muỗng canh rưỡi ớt bột khô. Ớt này là loại ớt bột của Hàn Quốc dùng để làm kim chi đó. Bạn dùng ớt bột khô nào cũng được nha. Bạn nào thích ăn cay nhiều hơn thì mình cho thêm. Trộn đều lên và tắt bếp ngay. Khi tắt bếp xong các bạn vẫn rang thêm một chút nữa cho nó khô lại. Lưu ý các bạn là ớt bột khô mình không rang trên bếp lâu quá đó, nó sẽ bị đen đó nha. Các bạn nhớ ha. Muối ớt này các bạn có thể dùng kèm với xôi hoặc cơm nóng rất ngon. Hay là làm bánh tráng trộn thì ăn ghiền luôn đó các bạn. Rồi mình cho nó ra tô luôn nè.
Thành phẩm ớt nó phải khô như vậy nè các bạn. Như vậy sẽ dễ trộn mì hơn và bảo quản được lâu hơn. Mình phi hành luôn nè. Cho dầu nhiều một chút cho dễ phi nha. Mở lửa vừa. Cho hành vào nè. Trộn nhẹ cho hành thấm đều dầu. Khi thấy hành bắt đầu chuyển màu vàng nhẹ, mình tắt bếp. Độ nóng của dầu sẽ làm hành vàng thêm một chút nữa là vừa. Mình cho ra chén lượt lấy phần hành phi ha. Trứng lòng đào thì không thể thiếu trong món mì trộn này. Mình sẽ đi luộc trứng. Nếu trứng để lạnh á, các bạn lấy ra trước 30 phút cho trứng về nhiệt độ phòng ha. Cho trứng vào nồi và đổ nước ngập trứng. Mở lửa vừa, dùng đũa đảo cùng chiều. Đến khi nào nước gần sôi thì ngưng. Như vậy khi chín lòng đỏ sẽ nằm ở giữa. Khi nước bắt đầu sôi bùng lên, mình đậy nắp lại và tắt bếp ủ trong 3 phút. Bạn nào muốn ăn trứng chín hơn á, thì mình ủ thêm 1 phút nữa nha. Xong rồi vớt trứng ra cho vào thau nước đá ngâm cho nguội. Sau đó mình lọc vỏ trứng ra luôn ha. Còn một cách nữa là mình đập trứng ra và cho thẳng vào nước sôi khoảng 2 phút rồi vớt trứng ra. Trứng cũng chín lòng đào rất ngon. Quay lại nồi hầm nè. Gạt van về venting, nút thoát hơi đó các bạn. Và mình mở nắp ra. Vớt củ cải trắng bỏ đi. Mình bấm nút này nha. Nồi sẽ tự động nấu sôi. Và mình sẽ cho tôm vào luộc. Khoảng 3 phút là tôm chín. Chờ nguội một chút thì mình lột vỏ tôm luôn ha. Nhớ là chừa đuôi cho đẹp nhé các bạn. Giờ thì mình cho cà rốt vào nè. Và nêm nếm luôn nè. Với 3 lít nước lèo thì mình sẽ nêm 2 muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh muối, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình nha các bạn. Mình luộc bông cải luôn nha. Cho nửa muỗng cà phê muối vào nồi. Nước sôi bùng lên thì mình cho cải vào luộc. Rau ăn kèm thì có cải thìa, cải ngọt, cải son, hành lá. Các bạn thích rau nào thì mình dùng loại đó ha. Nước sôi trở lại là cải đã chín. Mình vớt cải ra luôn nè. Mình dùng nước luộc cải này để trụng mì luôn. Nước sôi mạnh thì mình cho mì vào trụng. Mì vừa nở thì mình vớt ra liền nha. Đừng để trụng lâu quá. Mì nở nhiều không ngon nha các bạn. Cho mì vào một cái tô lớn để dễ trộn nè. Cho vào đây 1 muỗng cà phê dầu hành phi, 1 muỗng cà phê tương ớt, 1 muỗng cà phê tương cà. Xong rồi đến nửa muỗng canh muối ớt. Trộn đều lên. Cho sợi mì thấm á. Và cho ra một cái tô khác. Cho lên mặt tô một ít mỡ hành nè. Thêm nửa muỗng canh muối ớt nữa cho đậm đà. 2 con tôm nè. Bông cải. Và mình trụng thịt bò trong nồi nước lèo và cho ra tô luôn ha. Trứng lòng đào, tóp mỡ, hành phi, topping cho mì rất đa dạng. Bạn nào thích ăn gì thì mình cho vô đó nha. Nào là bò viên, chả tôm quết, chả cua, mực, thêm hoặc bớt tùy thích. Mình thì ra một tô tương đối đầy đủ như ngoài hàng để cho các bạn dễ tham khảo nha. Mì trộn được ăn kèm với nước súp nóng hổi mới hấp dẫn. Mình múc nước súp sườn ra tô, thêm bò viên và thanh cua nữa. Rắc nhiều hành lá cho thơm và thêm tiêu nữa cho dậy mùi ha. Giờ thì thưởng thức mì này thôi. Các bạn nên dọn ra ăn nóng ngay khi vừa trụng xong là ngon nhất nha. Mình xẻ trứng lòng đào ra nè. Mình rất thích ăn trứng còn chảy như thế này. Sau đó thì trộn đều trứng với mì và các topping khác. Bây giờ thì sợi mì được phủ sốt trứng và muối ớt. Sợi mì bóng đẹp hấp dẫn chưa này các bạn. Sợi mì mềm dai, vị mặn mà, cay cay, đặc trưng của muối ớt, ngọt của tôm, thịt bò tươi, vị béo béo của trứng lòng đào là điểm nhấn rất hấp dẫn. Vị thơm giòn của tóp mỡ, hành phi làm tăng thêm hương vị cho tô mì. Vừa ăn vừa húp nước súp sườn thơm ngọt, nóng hổi làm xoa dịu bớt vị cay mặn của mì trộn muối ớt.
xua tan đi cái lạnh của mùa đông. Bạn sẽ ấn tượng ngay khi dùng thử và dễ ghiền lắm nha. Chúc các bạn nấu thật ngon cho gia đình vào dịp cuối tuần nhé. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video sau nha.